Xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng ngày 19 tháng 4 năm 2026, chúng tôi tiếp tục gửi đến bà con bản tin cập nhật và phân tích mới nhất về thị trường cà phê trong nước và thế giới. Hy vọng những thông tin sau sẽ giúp bà con có thêm cơ sở để đưa ra quyết định bán hàng hợp lý trong thời điểm hiện tại. Thị trường cà phê trong những ngày cuối tuần đang cho thấy trạng thái chững lại sau các phiên biến động trước đó. Trên thị trường quốc tế, giá cà phê Robusta tại sàn London kỳ hạn tháng 5 2026 đã điều chỉnh về mức 3.388 đô la mỗi tấn. Đây là mức giảm nhẹ, phản ánh hoạt động điều chỉnh kỹ thuật sau giai đoạn biến động liên tục. Trong khi đó, cà phê Arabica trên sàn New York cũng ghi nhận xu hướng giảm khi mất khoảng 2,4%, xuống còn 289,3 cent mỗi pound. Diễn biến này cho thấy tâm lý thị trường đang có phần thận trọng hơn khi bước vào giai đoạn cuối tuần. Tuy nhiên, dưới góc nhìn chuyên môn, đây chưa phải là tín hiệu tiêu cực. Ngược lại, việc điều chỉnh nhẹ được xem là cần thiết để thị trường tái cân bằng cung cầu, tạo nền tảng cho một chu kỳ tăng giá bền vững hơn trong thời gian tới. Tại thị trường trong nước, giá cà phê nhân xô nhìn chung giữ được sự ổn định tương đối. Biên độ dao động không lớn, cho thấy lực bán và lực mua đang ở trạng thái cân bằng. Dưới góc độ phân tích thị trường nông sản, diễn biến hiện tại cho thấy thị trường đang bước vào giai đoạn tích lũy ngắn hạn. Nguồn cung trong dân không còn dồi dào như trước, trong khi nhu cầu thu mua phục vụ xuất khẩu vẫn được duy trì ổn định. Chính yếu tố này đang tạo ra một nền giá tương đối vững, giúp thị trường hạn chế đà giảm sâu. Đồng thời, đây cũng là tiền đề quan trọng để giá có thể bật tăng trở lại khi lực mua quay lại mạnh hơn trong tuần giao dịch mới. Trong ngắn hạn, kịch bản có khả năng cao là thị trường sẽ tiếp tục dao động trong biên độ hẹp trước khi xác lập xu hướng rõ ràng hơn. Nếu thị trường quốc tế phục hồi, giá cà phê trong nước hoàn toàn có thể quay lại đà tăng và cải thiện mặt bằng giá hiện tại. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Giá cà phê Robusta sàn London kỳ hạn tháng 5 năm 2026 là 3.388 đô la mỗi tấn. Xu hướng biến động giảm nhẹ so với các phiên trước. Giá cà phê Arabica sàn New York giảm 2,4%, xuống 289,3 cent mỗi pound, hợp đồng tháng 7 năm 2026. Đánh giá thị trường cuối tuần biến động, xu hướng tạm thời chững lại. Dự báo tuần mới có khả năng ổn định và bật tăng trở lại. Giá cà phê nhân xô trong nước đi ngang, ổn định nhẹ. Biến động không lớn, thị trường giao dịch trầm hơn do cuối tuần. Xu hướng chung giữ nền giá, chờ tín hiệu mới từ thị trường thế giới. Khu vực Lâm Đồng, Lâm Hà 86.500 đồng mỗi ký, Bảo Lộc 85.500 đồng mỗi ký, Đức Trọng 85.500 đồng mỗi ký, Di Linh 85.300 đồng mỗi ký. Khu vực Đắk Lắk, Cư Mờ Ga 86.200 đồng mỗi ký, Buôn Hồ 86.000 đồng mỗi ký, Ea Leo, Đồng Năng 86.000 đồng mỗi ký, Cờ Rông Búc, Đồng Bắc 86.000 đồng mỗi ký. Khu vực Gia Lai, Pleiku 86.200 đồng mỗi ký, Iegrai 86.000 đồng mỗi ký, Chư Prong 86.000 đồng mỗi ký, Chư Sê 86.000 đồng mỗi ký. Khu vực Kon Tum, Kon Tum 86.000 đồng mỗi ký. Khu vực Đắk Nông, Gia Nghĩa 86.200 đồng mỗi ký, Đắk Miêu 86.000 đồng mỗi ký, Đắk Sông 86.000 đồng mỗi ký. Khu vực miền Đông Nam Bộ, Đồng Nai 86.500 đồng mỗi ký, Bình Dương 86.500 đồng mỗi ký, Bình Phước 86.500 đồng mỗi ký. Thành phố Hồ Chí Minh, một số kho từ 86.700 đến 87.000 đồng mỗi ký. Diễn biến trên thị trường quốc tế cho thấy giá cà phê đang bước vào nhịp điều chỉnh mang tính kỹ thuật khi kết thúc tuần giao dịch, chủ yếu do hoạt động chốt lời ngắn hạn sau các phiên biến động trước đó. Ở trong nước, mặt bằng giá cà phê nhân xô nhìn chung duy trì trạng thái ổn định, biên độ dao động hẹp, phản ánh sự cân bằng tương đối giữa lực cung và lực cầu trong giai đoạn cuối tuần. Điểm đáng chú ý là dù có điều chỉnh nhẹ, giá vẫn đang neo ở vùng trung bình khá, cho thấy nền giá hiện tại vẫn được giữ vững và chưa xuất hiện dấu hiệu suy yếu rõ rệt. Trong ngắn hạn, khi thị trường bước sang tuần giao dịch mới, khả năng cao lực mua sẽ quay trở lại, đặc biệt nếu thị trường quốc tế phục hồi. Khi đó,
giá cà phê trong nước có thể nối lại đà tăng và cải thiện mặt bằng giá theo hướng tích cực hơn. Trên đây là những phân tích và nhận định nhanh về thị trường cà phê sáng ngày 19 tháng 4 năm 2026. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và sát thực tế nhất diễn biến giá nông sản mỗi ngày. Nếu thấy thông tin hữu ích, bà con đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ để nhiều người cùng theo dõi. Kính chúc quý bà con nhiều sức khỏe, sản xuất thuận lợi và bán được giá tốt. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.